chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một món ăn vặt nha. Đó chính là món khoai tây chiên phô mai que. Và đây là những nguyên liệu mà mình đã chuẩn bị nè các bạn. Đầu tiên là khoai tây nửa ký. Mình có khoảng 5 củ. Tiếp theo là phô mai que 5 cây hiệu mozzarella nha các bạn. Rồi bơ lạc 20g, 2 quả trứng gà và bột chiên xù. Đây là loại mà mình hay sử dụng nè các bạn. Cuối cùng là bột mì. Tiếp theo thì mình sẽ luộc khoai tây. Mà trước khi mình luộc thì mình sẽ khé lên trên cái lớp vỏ khoai tây những cái đường như thế này nè các bạn. Để lát nữa mình bóc cái lớp vỏ nó ra, rất là dễ luôn. Mình sẽ luộc khoai tây khoảng từ 15 đến 20 phút. Các bạn cũng có thể là hấp hoặc là nướng nó lên cũng được ha. Để xem khoai tây đã chín chưa thì mình sẽ dùng một cái chiếc tăm. Mình xiên qua và mình rút ra, nếu mà nó dễ dàng thì nó đã chín rồi đó các bạn. Vớt ra rồi ngâm vô nước lạnh để cho nó mau nguội ha. Các bạn nhìn nè, mình bóc vỏ của nó ra dễ ơi là dễ luôn. Sau đó mình sẽ dầm nhuyễn khoai tây ra với một cây nĩa như thế này thôi các bạn. Ở đây thì mình sử dụng 2 quả trứng gà và mình đập, mình tách cái lòng đỏ với lòng trắng ra. Lòng trắng thì lát nữa mình dùng làm cái lớp kết dính cho bột xù nó bám lên ha. Còn lòng đỏ thì sẽ cho vào trong khoai tây. Rồi cho thêm 20g bơ lạc vô luôn. Và thêm 1/2 muỗng muối tiêu nữa. Sau đó mình trộn đều lên ha. Bọc kín lại rồi mình cho vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng nửa tiếng nha các bạn. Phô mai thì mình sẽ cắt ra làm đôi như thế này là mình được 10 que nhé. Khoai tây sau khi để mát thì mình cũng chia nó thành 10 phần bằng nhau luôn ha các bạn. Sau đó mình cho phô mai lên trên và ốp lại như thế này. Mình do làm sao cho nó tròn đều nha các bạn. Vậy nhìn nó mới đẹp ha. Tiếp theo là mình sẽ cho khoai tây phủ một lớp bột mì trước. Nó lăn qua lớp bột. Sau đó tới lớp lòng trắng trứng để tạo cái độ dính. Cuối cùng là lăn qua lớp bột xù. Nếu mình muốn cái khoai tây que nó to hơn các bạn, thì mình cho nó lăn qua lại cái lớp lòng trắng trứng ha. Rồi sau đó tiếp tục phủ xù lên trên. Như vậy là có 2 lớp lòng trắng trứng rồi 2 lớp xù luôn. Nó bây giờ là nó ú nu ú nằng luôn rồi đó các bạn. Giờ mình bắt đầu chiên nha. Chiên cái này cũng hơi bị tốn dầu đó các bạn. Các bạn nhớ là để dầu cho nó nóng thiệt là nóng, cho nó sôi già nha. Rồi hãy bỏ khoai tây vào. Không thôi là khoai tây nó bể ra rồi nó chảy phô mai tè le hết luôn á. Mình chiên vài phút vào là nó sẽ vàng như thế này nè các bạn. Cái này đúng là cute phô mai que luôn á. Rồi mình cho lên giấy thấm dầu ha. Bây giờ để mình bẻ ra cho các bạn xem ha. Trời ơi. Không hay hỏi luôn. Nhìn hấp dẫn ghê không? Mình sẽ chấm với sốt mayonnaise, và tương ớt rồi tương cà nữa. Các bạn coi nè, kéo nó ra mà nó không đứt luôn á, coi nè. Cái lớp vỏ bên ngoài cực kỳ giòn luôn các bạn. Còn khoai tây bên trong thì mềm,
Rồi cái phô mai á, nó mềm mà nó dai dai, nó thơm nữa. Béo ơi là béo luôn á các bạn. Miếng cuối, mình phết thiệt là nhiều mayonnaise luôn ha. Ôi. Béo quá, ngon quá. Món này thì cũng đơn giản dễ làm phải không các bạn? Và là một món ăn vặt siêu ghi nghiện luôn, bởi vì nó có phô mai bên trong á, phô mai kéo sợi và nó vừa mềm vừa béo vừa thơm nữa, rồi vô cùng kích thích. Nhưng mà những bạn nào có ý định giảm cân á thì nên né mấy cái món này ra ha. Tại vì rất là dễ tăng cân á. Và mình chúc các bạn là sẽ thành công với món ăn này ha. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.